nhiễm khuẩn ấy, thì đối với cái nhiễm khuẩn thì mình dơ một cái hình ảnh này lên để nói lên rằng là cái nhiễm khuẩn ở cột sống ấy thì nó bắt nguồn từ một cái điểm mà bạn bắt đầu ở bề mặt của thân đốt sống, bắt đầu bề mặt thân đốt sống, sau đó thì nó lan lên cái đĩa đệm, lan lên đĩa đệm và nó lan sang cái bên đối diện đấy, và nó có thể lan ra phía trước vào phần mềm phía trước cột sống tạo thành những kiểu áp xe cạnh cột sống rồi hai bên cột sống, và có thể lan ra phía sau tạo thành cái áp xe làm bằng cứng. Đấy là cái đường lan của nhiễm khuẩn. Chính vì cái đường lan của nhiễm khuẩn nó như vậy. Tại sao lại như vậy? Vì là nhiễm khuẩn đĩa đệm đốt sống này nó theo đường máu đến, theo đường máu đến thì cái vị trí mà sát về mặt thân đốt sống này là những cái vị trí mà cái mạch máu nuôi nó đến gần điểm tận cùng của cái mạch máu nuôi, nó sẽ đến cái đây. Thế thì nó sẽ bắt đầu ở này rồi nó sẽ lan theo hướng này, nó sẽ phát triển theo cái hướng vào đĩa đệm và nó sẽ lan sang cái mặt đối diện. Chính vì vậy mà cái nhiễm khuẩn đĩa đệm đốt sống nó sẽ có những cái đặc điểm, đó là gì? Thường ấy là cái tổn thương nó sẽ lúc mà mình nhìn thấy được trên X quang ấy thì là cái tổn thương nó sẽ gây tổn thương ở khe đĩa đệm, làm xe hẹp cái khe đĩa đệm, nhưng mà hẹp một cách nham nhở, trong cái khác với cái hẹp do đây, ví dụ như hẹp khe đĩa đệm do thoái hóa chẳng hạn. Trường hợp do thoái hóa cái mỏ xương đi ngang này, đây là hình ảnh CT nhưng mà hình ảnh X quang nó tương tự thôi để mình nhìn thấy triệu chứng học cho nó dễ. Cái mỏ xương nó đi ngang này, nhưng mà mình chú ý rằng cái bờ của cái bề mặt thân đốt sống này nó còn tương đối là nét, nó chỉ đặc xương dưới sụn đúng không? Nhưng cái bờ của nó mình cái vỏ xương, cái lớp vỏ xương mình nhìn thấy còn tương đối rõ, đúng không? Cái lớp vỏ xương này mình nhìn thấy là cái lớp vỏ xương ở bề mặt thân đốt sống này mình nhìn rất là rõ. Thì trên X quang mình cũng nhìn được cái như thế, X quang cũng nhìn được cái lớp vỏ xương ở bề mặt thân đốt sống nó rất là rõ. Và ở kể cả trong trường hợp thoái hóa thì cái lớp vỏ xương này mình cũng nhìn thấy rất là rõ. Trong cái đấy ngược lại, những cái trường hợp mà nhiễm khuẩn ấy, thì bao giờ cái việc ăn mòn của bề mặt thân đốt sống thì đó trên X quang cũng như trên CT thì nó ăn mòn, nhưng mà ăn mòn rất là không đều, nham nhở. Nó cũng gây hẹp nhưng mà nó sẽ hẹp một cách nham nhở, và mình nhìn thấy gần như là mình không còn phân biệt được cái lớp đâu là lớp vỏ xương chỗ này mình thấy nó rất là đặc, đúng không? Thì khi mà ở cái mà trường hợp nó do nhiễm khuẩn thì cái lớp vỏ xương của bề mặt thân đốt sống bị ăn mòn, nó sẽ mờ đi, mình sẽ không nhìn được ranh giới giữa cái phần đĩa đệm với lại cái phần đốt sống, nó không biết là ranh giới là gì cả. Đấy, nó không nhìn thấy cái vỏ xương rõ rệt như các trường hợp như cái phần nó phần lành, phần hoặc là do thoái hóa mình vẫn nhìn thấy vỏ xương, nhưng mà trong nhiễm khuẩn là mình không nhìn thấy cái vỏ xương nữa. Đấy là một cái dấu hiệu của nhiễm khuẩn là hẹp khe khớp, nhưng mà khác với cái hẹp do thoái hóa đấy là hẹp khe khớp một cách nham nhở, đúng không? Đấy, hẹp nham nhở. Và trong trường này nó không, mình sẽ không quan sát là những cái mỏ xương đi ngang nữa. Đây có thể có những cái tạo những cầu xương hay là ăn mòn ra phía ngoài, nhưng nó không phải là cái mỏ xương đi ngang giống như trong trường thoái hóa. Đấy là cũng là một cái dấu hiệu mà rất đặc trưng, nhưng mà mình chỉ thấy trên CT hoặc trên MRI thôi, ít khi thấy được trên X quang. Đấy là dấu hiệu áp xe phần mềm. Nếu mà thấy được áp xe phần mềm mà trên X quang thì rất là khó, gần như là rất là khó thấy, mất cơ thắt lưng trọng ấy. Thế nhưng mà cái dấu hiệu đấy thì là một cái dấu hiệu mà phải là giai đoạn muộn lắm là rất là hiếm khi mình quan sát được. Nhưng mà đối với X quang mà nhiễm khuẩn thì mình nghi ngờ khi mình nhìn thấy rằng cái hẹp khe khớp nó nham nhở không đều, không có các cái mỏ xương điển hình của thoái hóa, đúng không? Và các cái đĩa đệm lân cận cũng không có dấu hiệu thoái hóa. Ví dụ như là nhiễm khuẩn này thường nó chỉ một vị trí thôi, một cái vị trí đĩa đệm đốt sống ở đấy, một vị trí thôi, ít khi là bị nhiều tầng. Thế còn thoái hóa thì thường mình thấy là nó L2, L3, L3, L4, L4, L5, L1, đúng không? Tức là rất nhiều tầng, nhưng mà riêng cái nhiễm khuẩn thường nó chỉ bị ở một tầng thôi. Đấy. Và cái tổn thương ở cột sống ngực ấy thì cũng ít khi là do thoái hóa. Nếu mà ở cột sống ngực mình cũng sẽ vẫn nghĩ đến tổn thương là do nhiễm khuẩn nhiều hơn, đúng không? Đấy. Còn cứ bảo là dấu hiệu hẹp khe đĩa đệm, nhưng nhiều khi nhiễm khuẩn thì nó ăn mòn thì lên rộng khe đĩa đệm, chứ không phải là thực sự là không phải là hẹp khe đĩa đệm. Đấy là những cái dấu hiệu để bạn phân biệt được một cái tổn thương là thoái hóa hay là nhiễm khuẩn. Nếu mà các bạn không có CT, không có cộng hưởng từ thì chúng ta dừng lại ở cái mức đấy, thì xem xét nghiệm, phải xem lâm sàng bệnh nhân thế nào, đúng không? Lâm sàng bệnh nhân có sốt, có cứng cột sống này, riêng cái nhiễm khuẩn thì bệnh nhân sẽ có cái dấu hiệu cứng cột sống luôn, dấu hiệu có cứng cột sống rất là rõ. Thế còn nếu mà mình có được cả CT thì cũng tốt hơn. CT mình tiêm thuốc mình cũng nhìn thấy ổ áp xe, CT mình cũng đánh giá được tốt hơn là cái mức độ ăn mòn của người thân đốt sống và các cái phần tổn thương phần mềm mình cũng quan sát được. Còn cộng hưởng từ thì nó sẽ điển hình hơn nữa là mình sẽ quan sát được tốt các cái áp xe phần mềm. Đấy là trường hợp do nhiễm khuẩn nhá, cách mà bạn phân biệt cái tổn thương nhiễm khuẩn với lại tổn thương do
cái nhóm mà bệnh lý viêm, và trong đấy điển hình là viêm cột sống dính khớp. Thì viêm cột sống dính khớp ấy thì các cái dấu hiệu mình có thể nhìn thấy trên SPA là viết tắt của cái từ tiếng Pháp nghĩa là spondyloarthritis ASEAN, tức là cái viêm cột sống với lại khớp, tức là viêm spondyloarthropathy ASEAN là bệnh lý viêm chủ yếu là tổn thương của cột sống với khớp cùng chồng. Nó sẽ gặp trong rất nhiều bệnh, nhưng trong đấy thì mình hay gặp nhất là bệnh lý viêm cột sống với khớp, và các cái tổn thương thì nó cũng gần tương tự với nhau. Ngoài ra thì cái nhóm SPA nó còn bao gồm cả bệnh lý là viêm khớp bệnh nến này, viêm khớp phản ứng này, rất nhiều bệnh nữa, nhưng mà mình hay gặp nhất là mình cũng giới thiệu qua cho các bạn để biết được là cái nhóm SPA là bệnh viêm cột sống với khớp. Đấy rồi. Thì các cái dấu hiệu mình quan sát được trên X quang là đấy, cái dấu hiệu mà khi mình nhìn thấy là các cái thân đốt sống mà nó dính thân đốt nọ dính với thân đốt sống bên kia này, từ đây các cái dây chằng ở trước nó dính, nó vô hóa hết, nó dính với nhau, dính đốt sống nọ đốt sống kia thì nhìn thấy rất là rõ rồi, đúng không? Thì nó tổn thương không chỉ ở cột sống thắt lưng mà cả toàn bộ thân cột sống. Đấy, và nhìn trong cái khe đế đệm này mình nhìn thấy cái gì? Cái tăng mật độ phản quang này chính là cái vôi hóa ở, gọi là cái cốt hóa ở bên trong của đế đệm đấy. Tức là cái đế đệm này nó biến thành xương luôn, nó dính mà nó cũng biến thành xương, nên quá trình tiêm nó cũng biến thành xương luôn. Thì ngoài cái chỗ này dây chằng dọc trước dọc sau mình còn nhìn thấy cả trong đế đệm nữa, và cả các cái khớp mấu sau thế cũng dính hết, toàn bộ các khớp mấu sau cũng dính thành một cột. Đấy, tức là không còn khe khớp nữa mà hai cái khe khớp nó viêm xong rồi nó dính liền với nhau, hai bề mặt khe khớp nó dính liền với nhau, thế là mình sẽ bị dính toàn bộ cả cái phần cột trước cột sau nữa. Đấy là cột sống cổ, và cột sống ngực cũng thế, cũng là thấy toàn bộ nó dính toàn bộ các thân đốt sống. Đây là cột sống thắt lưng đây, cái cầu xương nối giữa hai các cái nối này, và ở trong cái đệm thấy có cái phần của khá là điển hình trường hợp này thì đấy là cái dây chằng ở hai bên nữa, mình cũng nhìn thấy là nó dính với nhau, từ giống dính với cái kia rồi, đúng không? Còn cái cột mà mình thấy tăng mờ toàn bộ này, cái cột hai bên này thì đấy là cái gì? Cái dây. Không, đây là cái khớp mấu sau đấy. Chỗ này là cái vị trí khớp mấu sau hai bên nó dính hết với nhau thì nó thành là một cái đường. Nó gọi là cái dấu hiệu 3 đường đây, 3 đường song song. Chứ có cái hình này nó chưa điển hình, cái này thì có 2 đường song song thôi, đường này với đường này là cái khớp mấu sau của hai bên thôi. Đấy là cái dấu hiệu rất là rõ này, và bên trong cái đệm mình thấy nó cốt hóa ở bên trong cái đệm này, cốt hóa ở bên trong cái đệm. Và cái cột và cái thân đốt sống này nó mất cái bề lõm, mất cái lõm của sinh lý. Bình thường là các cái thân đốt sống thắt lưng ấy, bao giờ nó phải hơi lõm ở mặt trước một tí. Thế nhưng mà trong trường hợp mà viêm cái đệm viêm cột sống dính khớp ấy, thì các cái thân cái đệm nó biến thành hình vuông. Cái hình vuông thì nó không còn cái hình dạng lõm sinh lý nữa, đúng không? Đấy, thì là đây cái dấu hiệu cũng là tương đối điển hình. Đây cái dấu hiệu ba đường song song này. Thì đây cái đường ở giữa này là gì? Vôi hóa của cái cốt hóa của cái dây chằng gì đấy? Dây chằng không phải đằng sau, lên gai. Các cái gai sau nó dính hết lại, toàn bộ các gai sau dính hết lại. Thế còn hai đường hai bên là chính là khớp bấu bên hai bên, nó cũng dính hết lại, thì là thành mình sẽ thấy cái dấu hiệu 3 đường này. Đấy. Trên cái phim thẳng này mình còn nhìn thấy được cả cái khớp cùng chồng này nó cũng dính luôn, đúng không? Không nhìn thấy cái khe khớp cùng chồng nữa có nghĩa là dính khớp cùng chồng, đúng không? Đấy là giai đoạn muộn rồi. Khi mà giai đoạn thế thì những cái hình ảnh mà tôi vừa nói ấy, thì đấy là những cái giai đoạn nó muộn rồi, dính rồi thì bây giờ nếu mà mình mà chẩn đoán tốt hơn thì mình chẩn đoán được cái giai đoạn sớm hơn, đúng không? Sớm hơn thì những cái dấu hiệu sớm là gì? Đây trên tổng từ là dính là mình không còn khe khớp nữa này, nhưng mà cái này không có quan trọng. Đây cả trên CT thấy rất là rõ các cái cầu xương nó nối từ cái nọng này kia. Như cái cầu xương trong cái bệnh viêm cột sống khớp này thường nó rất là mạnh, và cái hướng của nó mang hướng dọc như này, nối từ cái nọng ra kia, dọc từ cái nọng bên này kia thôi, nó rất là mạnh thôi, chứ nó không tạo thành cái vạn gai xương to đùng như trong trường hợp thoái hóa hay là trong một số bệnh khác sẽ chỉ phải sau. Dấu hiệu sớm mà mình nhìn được trên tổng từ thì là cái phù ở cái góc đốt sống.
phù góc đốt sống. Thế trên X quang thì có nhìn được không? Trên X quang thì khó. Trên X quang thì khó nhưng mà bây giờ đến cái giai đoạn muộn thì nó dính hết rồi. Khớp cùng chậu viêm hai bên này, cùng chậu hai bên viêm thì mình không còn nhìn thấy cái khe khớp rõ nét nữa. Nếu mà các bạn hay đọc phim X quang mà nếu mà chụp thẳng ấy, nhiều khi nó có cái bóng nó hơi sáng sáng ở bên hai bên cùng chậu này, nó không phải là tổn thương thực sự. Nếu mà bạn vẫn nhìn thấy cái bề mặt khe khớp. Còn nếu mà khi mà tổn thương viêm thực sự thì cái khe khớp mình còn không nhìn rõ cái khe khớp nữa, không nhìn rõ cái bề mặt cái vỏ xương mà cái vỏ xương mình không nhìn được cái vỏ xương. Cái quan trọng nhất là để đánh giá là bị mờ. Cho nói chứ không này cứ tâm nhé nhỉ. Thì cái mà mình nhìn vào ấy để mà đánh giá là khe khớp bị mờ ấy thì đấy chính là mình nhìn cái lớp vỏ xương ở bề mặt của lớp vỏ xương, mình không nhìn thấy cái lớp vỏ xương ở bề mặt của khe khớp. Đấy là cái điều quan trọng. Ví dụ nhá, ví dụ như là này. Ví dụ một cái như nào mình đánh giá khớp cùng chậu bình thường này. Tôi nói lân la tính tại vì là đến đâu thì giải thích đến đấy luôn nhé. Nó hơi lân la, nó không tập trung lắm nhưng mà đây này, ví dụ X quang của khớp cùng chậu bình thường nhé, đây nó cũng hơi sáng nhưng mà mình bật cái chụp cái tư thế thẳng ấy thì nhìn cái này nó cũng hơi sáng hai bên, nhưng mà cái mình nhìn được rõ nhất đấy là cái này này. Cái vỏ xương, cái phủ vỏ xương ở cái khe khớp này, cái lớp vỏ xương nó vẫn sáng hơn so với cái phần xương phía trong, đúng không? Đấy, đây mình nhìn thấy là bờ của vỏ xương rất là rõ nét này, bờ nó vẫn rõ nét này, thì đấy nó là bình thường, mình đọc là tổn thương. Còn nếu mà trong trường hợp viêm ấy thì nó sẽ nham nhở mình không còn nhìn thấy khe khớp nữa, và mình không phân biệt được cái giới hạn giữa vỏ xương và cái phần xương ở phía dưới sụn. Đấy là cái dấu hiệu mà mình sẽ đánh giá là quan trọng hơn. Đây thì con trường hợp này mình nhìn thấy là mình không nhìn thấy mình không nhìn được cái phân biệt được cái lớp vỏ xương nữa, đúng không? Đấy thì đấy là cái viêm hạch cùng chậu. Đây trên cổng từ còn trên cái trường hợp sống thì có trên cổng từ nó chỉ biểu hiện một tí cái góc đốt sống này nó phù lên trên cổng từ thôi. Thì X quang mình sẽ thấy là một cái tổn thương nó hơi đặc xương ở cái phần góc đốt sống, chỉ mà thấy mỗi thế thôi. Có nhưng mà bây giờ vào cái đấy xưa này thì tại sao mà mình lại không nghĩ đến là thoái hóa? Đây là một cái dấu hiệu mà nó không phải là một cái trường hợp thoái hóa. Cái mỏ xưa này mình thấy là nó đi từ cái đốt sống này lên cái đốt sống trên, nhưng mà nó lại đi từ cái hướng dọc thế này. Đây cũng bắt đầu hình thành sớm hình thành một cái này cũng đi dọc lên như trên như thế. Chỗ này mình cũng thấy một tí nhưng mình nhìn thấy nó hơi mờ, đúng không? Thì đây chính là cái dấu hiệu mà những cái giai đoạn mà sớm hơn của cái mà dính toàn bộ, đúng không? Thì là cái X quang mình phải phân biệt được với cái tổn thương mà do thoái hóa nó khác. Và cái này nó bắt đầu từ góc đốt sống nó đi lên phía trên. Cái hình này thì nó không có cái dấu hiệu đốt sống hình vuông. Nó như mà mình thấy cái góc đốt sống này nó hơi
hơi tăng mặt độ một tí, làm cái mỏ xương đi hướng lên trên. Mình nghĩ đến nhưng mà chơi nghĩ đến Đây là cái khớp khe khớp vùng trồng này đây. Ví dụ như ở cái bờ của cái khớp vùng trồng này mình có nhìn được cái vỏ xương so với cái phần xương thế giới không? Không nhìn rõ đúng không? Mà đây là mình nhìn thấy là đặc xương của phần thế giới này nhưng mà lại mờ, nó lại mất ranh giới đi với cái phần vỏ xương. Đáng lẽ bao giờ mình phải nhìn thấy một cái lớp vỏ xương, bao giờ mình thấy giống như đây này, một cái đường vỏ xương, nó vỏ xương phân biệt với cái phần xương ở dưới vỏ đúng không? Thế thì cái chỗ này ví dụ khe khớp này mình nhìn thấy rằng là chỗ này này, bờ bên này thì nhìn thấy chỗ này có một ít vỏ xương này, bờ này thì thấy chỗ này, bên này là có thấy vỏ xương đây đúng không? Một đường tăng đậm này, phân biệt giữa cái lớp vỏ xương với cái lớp phía dưới đúng không? Thế nhưng cái phần bên phía bên cánh chồng này là mình nhìn thấy rằng là mình bị mờ toàn bộ cái phần vỏ xương phía dưới rồi. Thì hai bên này bị mờ như vậy. Thì cái này là một cái trường hợp là điển hình đấy của viêm khớp vùng trồng trên đi qua là mình nhìn được. Đấy, trên CT này tại sao mà nó lại khó thế vậy? Vì sao? Khó thế vì sao? Đây là trên CT cũng vậy, một cái đường dựa vào cái phần xương cánh xương cùng này nhá. Xương cùng này nhìn thấy rằng cái vỏ xương đây này, cái vỏ xương với cái sừng xương bên dưới nhìn thấy một đường rất là đậm và rõ nét đây không? Phân biệt không? Đúng không? Thế ngược lại cái chỗ này thì có nhìn được cái đường gì nữa không? Đây chỗ này đúng rồi, đường này nó bị mờ đi đúng không? Nó không còn cái, mình không còn nhìn được cái đường vỏ xương rõ nét như cái phần trên này nữa. Đấy, cái tinh tế này thì cái x quang nó cũng y như vậy, x quang nó y như vậy. Mình bao giờ mình cái khớp khe khớp bao giờ mình phải nhìn thấy cái đường vỏ xương, nó phân biệt cái bề mặt của cái vỏ xương và cái phần xương ngay phía dưới nó, đúng không? Thì khi mất cái lớp vỏ xương này, đây chỗ này chỗ này bạn có nhìn thấy vỏ xương nữa không? Không đúng không? Thì khi mất cái lớp vỏ xương như vậy thì chứng tỏ là cái ăn mòn của cái phần vỏ xương và gọi là ăn mòn xương với sụn đấy, đúng không? Đấy. Thì cái tại vì là cái vỏ xương này nó còn được phủ lên bởi một cái lớp sụn nữa. Các cái khe khớp này thì cái khe mình nhìn thấy thực tế cái khe mình nhìn thấy này là bởi vì nó được phủ bởi lớp sụn, chứ không phải là khe là khớp là giữa hai cái vỏ xương này là dịch đâu, mà giữa hai cái vỏ xương này là cái sụn phủ lên bề mặt khớp. Thế nên người ta mới dùng từ là ăn mòn xương dưới sụn. Thì ăn mòn xương dưới sụn thì đấy có nghĩa là mình sẽ mất đi cái lớp vỏ xương, mình sẽ ăn mòn vào cái vỏ xương trước tiên, xong rồi đấy ăn mòn tiếp tục sâu hơn nữa đúng không? Thì cái dấu hiệu mà người ta gọi là ăn mòn xương dưới sụn đấy chính là cái mình thấy mất cái đường vỏ xương quan sát trên được cả x quang trên cả CT. Còn một từ thì khó hơn một tí, được chưa? Mọi người hiểu được cái mà cách mình phân biệt được là cái tổn thương viêm thực sự với cái tổn thương nào mà không phải là viêm chứ. Có những cái nào mọi người rất hay gặp là mờ khớp vùng trồng nọ, mờ khớp vùng trồng kia, nó không có ý nghĩa nhiều, và xem là cái vỏ xương của nó còn hay không, thì đấy là cái điều quan trọng. Cái vỏ xương mình mờ đi thì tức là nó ăn mòn của xương tới sụn. Trên CT này mình minh họa cho nó rõ hơn thôi, mình nhìn thấy rõ hơn. Đấy là cái dấu hiệu sớm hơn đấy không? Một cái mỏ xương của cái cột sống cũng vậy thôi. Là tại sao mà mình nhìn cái này mình không đọc, không phải là thoái hóa, nó là cái trường hợp cái cột sống khớp thì cái mỏ xương bao giờ nó đi dọc đây, nó mảnh thôi nhưng mà nó sẽ đi hầm trong hầm dọc. Còn cái thoái hóa bao giờ cái mỏ xương do trọng lực té thì mỏ xương phải phi ra ngang ra, đúng không? Đấy, một cách mình phân biệt là như thế. Đấy, như vậy mình nói qua được rồi, đúng không? Hiểu biết sơ sơ được về cái bệnh lý thoái hóa như nào rồi. Nhưng cột sống dính khớp là nó sẽ sớm như nào, muộn thì nó sẽ dính như nào, đúng không? Nhiễm khuẩn thì mình phân biệt với thoái hóa theo cái cách như nào, đúng không? Đấy. Thế còn cái trường hợp, một số cái trường hợp mà khó hơn đấy, như bệnh lý là bệnh lý chuyển hóa. Bệnh lý chuyển hóa thì một số hình ảnh của hay phết này. Thoái hóa thì khí trong khe đĩa đệm này thì chắc chắn là thoái hóa. Khí trong khe đĩa đệm mình cứ tưởng là có khí là áp xe nhưng không phải. Riêng đối với đĩa đệm ấy thì có khí thì là thoái hóa, chứ không phải là nhiễm khuẩn. Nhiễm khuẩn thì không bao giờ có khí cả. Riêng đối với cái cột sống ấy thì nhiễm khuẩn gần như không bao giờ có khí, chỉ có một cái trường hợp đấy là do Brucella ấy, thì có thể có khí nhưng mà rất là hiếm thôi. Còn đâu đây còn nhiễm khuẩn thông thường với lao đổ các thứ không bao giờ có khí. Nếu có khí thì là do thoái hóa. Đấy, trường hợp thoái hóa thì mình thấy không? Cái dấu hiệu mà điển hình của thoái hóa là hẹp cái khe đĩa đệm, đúng không? Đặc xương dưới sụn nhưng mà cái vỏ xương mà nhìn vẫn tương đối là rõ nét, đúng không? Khi mà mình chụp cái tia song song với cái thoái hóa này thế này, cái vỏ xương trong này có khí nhưng mà cái vỏ
vỏ xương mình nhìn rất là rõ nét đúng không? Và cái gai xương nó sẽ xuất hiện sau nhưng mà nó sẽ đi ngang ra. Đấy, các cái khớp gấu sau hai bên thì thấy là nó đặt lại và nó phi đại em thì đấy là tổn thương cho thoái hóa nhé. Và cái chỉ đánh giá cái sườn này. Sao trong thoái hóa lại có khí được? Trong thoái hóa có khí là vì nó kiểu như nào nhỉ? Khi nó mà cái nhân này ấy, nó khô đi, tức là cái thể tích nó bị thu hẹp lại trong một cái môi trường chân không ấy. Khi mà co cái thể tích, giảm cái thể tích của nó thì nó sẽ xuất hiện cái khí đấy là chân không, chứ nó không phải là thật sự là khí, mà đấy là cái chân không chứ không phải là khí. Khí thì không tự nhiên nó sinh ra đấy được. Và khi cái nhân này nó co lại thì thể tích cái đệm nó đang cũng như bạn rút cái, nó sẽ thay thế mà đấy là cái chân không, nó giảm thể tích của đế đệm thì nó sẽ thay cái chân phần và thể tích của đế đệm đấy bằng chân không. Trong cái một số cái dấu hiệu, một số cái ổ khuyết xương trong thoái hóa thì cái ổ khuyết xương trong thoái hóa nó sẽ có cái kích thước nhỏ mờ rất là nét được bao quanh để bề mặt xương đấy. Mặc dù những cái ổ khuyết xương này nhìn rõ nhưng mà cái ranh giới của cái ổ khuyết xương với cái phần xương còn lại ấy, là mình nhìn thấy rõ một cái đường viền đậm đúng không? Đấy, nó khác với nhiễm khuẩn nếu mà nó tạo thành những cái ổ khuyết xương ấy, ra nhiễm khuẩn thì cái bờ của cái ổ khuyết xương là mình không nhìn rõ được ranh giới với cái xương này. Đấy, với lại ở một cái ổ khuyết xương thoái hóa này thường là cái cổ của nó hẹp, tại vì là ổ khuyết xương này sinh ra do áp lực, khác với cái nhiễm khuẩn thì là sinh ra do bào mòn thì nó sẽ cái bờ cái miệng nó sẽ rộng ra. Còn cái do áp lực tức là như nào, sẽ có cái áp lực nó đè lên ép lên mặt khớp. Thì nếu mà trong trường hợp mà một số khớp như khớp gối thì sẽ hay gặp hơn, thì là cái dịch nó sẽ xối vào cái chỗ điểm mà bị vì đè nhiều ấy, thì nó sẽ tạo thành một cái ổ khuyết xương. Như cái bờ ổ khuyết xương bao giờ cái cổ nó sẽ hẹp như này, còn trong nhiễm khuẩn thì nó sẽ ăn mòn thì cái chân nó sẽ rộng hơn, rồi là thế. Và cái bờ của cái ổ khuyết xương do nhiễm khuẩn thì bao giờ nó cũng không nét, trong khi cái bờ của cái ổ khuyết xương thoái hóa thì bao giờ nó có cái viền đặc xương rất nét, phân biệt nó, giới hạn nó với cái phần xương lành bên dưới. Đấy là cái việc khác biệt mà trong cái nhiễm khuẩn như vậy. Đây là một cái trường hợp mà có cái chỗ này thì hơi khó một chút so với phân biệt này đi. Cái trường này nó thoái hóa rất nhiều, thấy cái vỏ xương đi ngang đúng không? Đấy, cái này không có khí trong cái đệm đúng không? Đây, cái này thoái hóa toàn bộ này, trên dưới này rất là nhiều. Thì mình nhìn cái bờ vỏ xương nó có vẻ không rõ nhưng mà vẫn thấy cái phần nó đậm, xương đậm ở phía dưới này. Cái này là cái ổ khuyết xương dưới sụn đấy. Mình giới thiệu thêm một số cái bệnh mà có thể chẩn đoán được trên X-quang và rất là điển hình trên X-quang nhé. Thì ngoài cái thoái hóa, nhiễm khuẩn với lại viêm cột sống dính khớp ra nhé, thì một số cái bệnh rối loạn chuyển hóa nó có thể đọng cái chất vôi ở trong cái khe đế đệm và gây viêm cái đế đệm đốt sống. Trong đấy thì cái bệnh mà hay gặp ấy là cái bệnh lý do lắng đọng hepatit. Đấy, thì cái chất vôi trong cái bệnh lý hepatit này thì hay gặp nhất ở gân cơ trên gai. Thì hay nhìn thấy một cái nốt vôi hóa ở trên cái chỗ gân điểm bám của gân cơ trên gai ấy, thì rất là hay gặp ở vai. Thế như ở cột sống này nó cũng gặp, mà mình có thể chẩn đoán được trên X-quang. Đây này, trong trường hợp nhé, cái trường hợp này mình sẽ dễ nhầm với cái gì? Trường dễ nhầm cái vôi ở trong cái đây này. Đầu tiên nó cho chụp cộng hưởng từ để thấy một cái viêm của nó, thấy viêm đế đệm nó sống rất là nhiều này, và nó trồi hẳn vào trong ống sống. Đấy, đầu tiên nó chụp cộng hưởng từ thì nó thấy như thế. Xong rồi nó chụp CT thì nó thấy rằng đấy là cái tỉ trọng vôi. Đấy, cái phần trong đen đen đấy là tỉ trọng vôi. Thì đây là một cái trường hợp mà vôi hóa ở trong đế đệm, nó di trú vào trong cái ống sống. Thì cái này nếu mà chỉ chụp cộng hưởng từ không ấy thì mình sẽ đọc lung tung. Thế nên là khi mình có chụp CT hoặc là chụp X-quang mà mình nhìn thấy cái vôi từ ban đầu này, một cái vôi hóa thô nằm ở chính giữa. Trong trường hợp mà bệnh nhân không có một cái dấu hiệu gì của viêm cột sống dính khớp cả. Trong cái trường hợp viêm cột sống dính khớp thì nãy các bạn nhìn thấy có rất nhiều vôi đúng không? Thế nhưng mà riêng cái này nó chỉ có một cái đệm thôi, một cái đệm duy nhất thôi, thì thấy có một cái nốt vôi nằm ở trong cái khe đệm đấy, thì nó có thể gây ra triệu chứng đau cho bệnh nhân, thì nó gây viêm cái đệm đốt sống. Đây nhiều lắm, một số cái bệnh lý khác là bệnh nhân sạch thận ấy, thì nó cũng rối loạn chuyển hóa canxi phốt pho, và nó cũng gây lắng đọng các cái tinh thể ở trong cái đệm, và nó gây viêm
đĩa đệm nó sống rất là nặng, và nó sẽ trong cái bệnh này thì thường nó hủy xương bề mặt khá là nhiều. Trong cái này cũng sẽ dễ nhầm với nhiễm khuẩn. Khi bệnh nhân mình cũng phải xem cái lâm sàng bệnh nhân chẩn đoán nhiễm khuẩn, không phải chỉ hình ảnh đồ nhá, vì nó rất dễ nhầm với những bệnh lý khác, cho nên mình phải xem cả lâm sàng. Nếu mà lâm sàng bệnh nhân hoặc là bạch cầu, hoặc là triệu chứng sốt, hoặc là triệu chứng cứng, người ta hay dùng cái từ cứng gáy ấy, trong cái phần ở cái phần não, thì cái cột sống thắt lưng cũng vậy, nó cũng là một cái cứng của cột sống rất là cứng, bệnh nhân gần như không thể vận động cúi ngửa được, rất là khó. Đây này, một cái dấu hiệu sớm của cái viêm cột sống dính khớp ấy, mà trước khi mình nhìn thấy cái mỏ xương phát triển theo hướng dọc nhá, thì một cái dấu hiệu nữa là một cái viêm đốt sống, viêm cái bờ, cái góc đốt sống ấy, thì hôm nay là khảo vậy ạ. em sắp xong rồi. Thì cái viêm của góc đốt sống và cái dấu hiệu này là gần như sớm nhất trên X quang của mình được đấy. Thì đấy là một cái góc của đốt sống thấy nó bị ăn mòn. Đây, đây góc đốt sống bình thường nhá. Thì trên góc đốt sống bình thường này, góc sống bình thường, trên mình nhìn thấy toàn bộ vỏ xương không? Phủ đấy bao bọc toàn bộ góc đốt sống đấy không? Thế đây mình còn đi theo được cái đường vỏ xương này đến tận góc này không? Không, đúng không? Do cái phần này là nó bị ăn mòn đi rồi. Ăn mòn đi. Đấy, thì là cái dấu hiệu ăn mòn của góc đốt sống là cái dấu hiệu mình thấy sớm hơn trên X quang. Ăn mòn góc đốt sống, và cái đốt sống này nó mất đi cái hình dạng, mất đi cái đường cong, mất đi cái hình lõm ở phía trước, và nó thành hình thẳng như này. Thì dấu hiệu ăn mòn góc đốt sống và đốt sống hình vuông này, đấy là một dấu hiệu sớm của viêm cột sống dính khớp mà mình nhìn ở trên X quang. Thôi tóm lại là mình cũng chỉ giới thiệu sơ sơ thôi các bạn học, thì mình chỉ tóm lại bài này ấy là những cái bệnh mà mình quan sát được trên X quang cột sống không phải chỉ đơn thuần là thoái hóa. Và đối với thoái hóa thì cái hẹp khe khớp là cái dấu hiệu đầu tiên, xong rồi mới đến là hẹp, xong mới đặt xương đế sụn. Chứ bây giờ nó chưa hẹp khe khớp thì tức là nó vẫn còn cái nâng đỡ của giữa hai khe khớp, nó nâng đỡ tốt ấy, thì không thể xuất hiện mỏ xương, không thể xuất hiện cái dạng xương đế sụn được, đúng không? Để khi mà cái khe đệm bắt đầu nó cũng có một cái lượng giảm khả năng chống đỡ, và nó bắt đầu hẹp lại, thì bắt đầu mình thấy là cái bắt đầu phải có mỏ xương đi ngang ra, bắt đầu đặt xương đế sụn. Đấy là những cái dấu hiệu điển hình trong thoái hóa khớp, đúng không? Đấy là mỏ xương đi ngang. Và trong thoái hóa khớp, ngoài ra mình sẽ đánh giá thêm một số cái đặc điểm, đấy là gì? Có trượt đốt sống hay không, đúng không? Đấy, khí tiết đệm là một cái dấu hiệu điển hình của thoái hóa khớp, khí trong khe tiết đệm. Và ngoài ra là đánh giá được cái thoái hóa của các khớp máu sau nữa. Mình thấy nó đặc xương nhiều, nó phì đại nhiều, đấy là thoái hóa của các khớp máu sau. Thì đấy là trên X quang là nhiều cái thoái hóa. Thì đối với nhiễm khuẩn thì như mình nói rồi, nó chỉ thường nó sẽ bị ở tổn thương ở một cái đĩa đệm đốt sống nào đấy. Và cái tổn thương trong nhiễm khuẩn nó bắt đầu bao giờ ở góc đốt sống này, lan qua đây, xong rồi lan sang bên đối diện, đúng không? Thôi, một tầng thôi, và cái bề mặt nó ăn mòn thì thường là mình sẽ xác định là ăn mòn xương là dựa vào cái lớp vỏ xương, đúng không? Thì khi mà nó mất cái lớp vỏ xương này thì sẽ ăn mòn trong cái nhiễm khuẩn, nó ăn mòn một cách nham nhở. Và nếu ở cột sống, và nếu trên X quang thì mình sẽ khó dấu hiệu được cái dấu hiệu áp xe phần mềm, nhưng mình sẽ thấy là hẹp khe khớp nhưng mà ăn mòn từ mặt khe khớp một cách nham nhở, không có các dấu hiệu khác của thoái hóa. Đấy, chứ thoái hóa thì thường là đi nhiều đốt sống đi liền với nhau, chứ ít khi mà bị thoái hóa, hoặc là thoái hóa thì ở cột sống thắt lưng thì bao giờ nó cũng sẽ thoái hóa ở đốt L mấy trước, L4 L5 là hay gặp trước nhất, đúng không? Thế bây giờ tự dưng tổn thương lại ở L1 L2, các cái đốt sống L4 L5 này không thoái hóa thì mình không thể đọc đấy là L1 L2 là thoái hóa được, đúng không? Giờ anh nhắc lại cho mình cái tổn thương mình thấy được trong cái viêm cột sống dính khớp đi. Những cái dấu hiệu sớm là gì, muộn là gì? Muộn hơn thì mình thấy là các cái cầu xương nó dính toàn bộ từ trên xuống dưới, thì có thể là một vài cầu thôi, mới đầu thì có thể 2-3 cầu xương thôi. Muộn hơn thì có thể dính toàn bộ, đúng không? Thì các cầu xương rồi là thấy cốt hóa ở bên trong đĩa đệm, rồi cốt hóa 3 đường là dây, đấy là đường của dây chằng liên gai, dây chằng rồi là khớp máu sau hai bên, đúng không? Đấy là những cái mình nhìn được. Và cái khớp cùng chậu nữa, đúng không? Đấy, mình sẽ nhìn được. Ngoài ra thì một số cái bệnh khác như là mình thấy vôi hóa ở trong cái đĩa đệm, trong cái bệnh lý apatit, đúng không? Cái đấy mình có thể đọc được X quang, đọc được đấy. Có bệnh này nữa này, cái bệnh này nữa. Trên X quang mình cũng
có cái bệnh này. Con SPA. Đây cái này mình nhiều khi hay gặp phết đấy. Đây mà hay gặp phết. Đây này, cái cột sống điểm này mọi người có hay nhìn thấy không? Đây này, cái cột sống này có hay nhìn thấy không? Có. Rất hay nhìn thấy đúng không? Hay nhìn thấy ở người già. Và cái cầu xương này nó có giống trong thoải mái không? Nó có giống trong cái trong cái viêm cột sống dính khớp không? Nó khác với thoải mái ở chỗ là bây giờ lại ở ngực đúng không? Ngực có thoải mái đâu? Ngực thì không thoải mái nhiều lắm. Là cái thứ nhất. Cái cầu xương này thứ hai là rất là to. To thì gần giống thoải mái rồi, nhưng cái hướng này cũng không phải là hướng ngang, nó cũng chả phải hướng dọc, đúng không? Đấy, nó chéo ra cầu xương rất là to. Và tại sao mà bên này bên phải đúng không? Thì rất là nhiều, bên trái thì không thấy mấy. Đấy, đúng không? Đấy, cái bệnh này rất hay gặp đấy, rất là hay gặp. Mà lại ở ngực thì nhiều, nhưng ở cột sống thắt lưng nó cũng có, nhưng nó cũng y hệt như thế. Thì cái bệnh này nó gọi là bệnh, tiếng Pháp nó gọi là bệnh Forestier. Thế còn tiếng Anh thì nó gọi là DISH, là diffuse. Dịch sang tiếng Việt là gì? Dịch sang tiếng Việt là Dịch sang tiếng Việt là DISH. Cái bệnh này ấy, thì thực chất là rất hay nhầm lẫn. Mình có thể nhầm lẫn với thoái hóa và nhầm lẫn với cả viêm cột sống dính khớp đúng không? Nhưng mà thực ra khi mà nhìn kỹ thấy là nó không hề giống. Em ơi, sorry em ơi, chạy giao án quá.